Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi và bạn thân vô tình thuê được căn nhà xác. Mỗi đêm nửa đêm có mấy con ma nhỏ gõ cửa, mang đến cho Hương trộn cơm. Bạn thân nghi ngờ là do bên môi giới quậy phá. Ngày hôm sau, bạn thân trả lời: tối đó tôi mơ thấy có người kéo tôi, bảo tôi ăn đi. Tôi vừa ngủ thiếp đi, nghe thấy tiếng kêu cọt kẹt trong phòng khách. Nhìn lại, tôi phát hiện bạn thân đang ăn một bát gạo sống. Những hạt gạo đen ngòm, có vẻ như được bọc một lớp gì đó. Tôi gọi bạn ấy mấy lần mà bạn ấy không để ý. Lúc đó tôi mới nhận ra bạn ấy đang mộng du. Ngày hôm sau tôi kể lại cho bạn thân nghe. Bạn thân lại nói không thể nào, vì chúng tôi mới chuyển vào nhà này, còn chưa kịp mua gạo. Đúng vậy, có lẽ tối qua tôi chỉ mơ thôi. Ai mà biết được, lúc ấy tôi lại nghe thấy tiếng cọt kẹt. Quả thật, bạn thân lại đang ăn gạo sống. Tôi lấy điện thoại ra và lén quay video. Ngày hôm sau, bạn thân hoàn toàn ngây người. Nhưng rốt cuộc gạo từ đâu mà có? Tôi lập tức muốn thu dọn đồ đạc chuyển nhà. Căn nhà này thật sự không thể ở được nữa. Nhưng bạn thân lại không tin. Cô ấy tin chắc là do người môi giới béo này gây chuyện. Thấy chúng tôi là hai cô gái nhỏ, cố tình gây ra những chuyện huyền bí, tính lợi dụng cơ hội lừa tiền lừa sắc. Nhưng mà người môi giới có giỏi đến đâu, cũng không thể kiểm soát được việc bạn mộng du. Hơn nữa bây giờ mắt bạn thâm quầng, mày cũng đen kịt, chắc chắn là gặp phải ma rồi. Nhưng bạn thân lại nói người môi giới chắc chắn có chìa khóa dự phòng. Tôi đến lén vào nhà, xịt thuốc mê khiến người ta mất kiểm soát tinh thần gì đó. Dù sao đi nữa, tối nay phải bắt được chứng cứ, báo cảnh sát để xử lý. Vì vậy tôi và bạn thân trong nhà ngoài sân đều lắp đầy camera giám sát. Chúng tôi thức đến tận hơn 3 giờ sáng mà không thấy gì. Đúng lúc chúng tôi đang mệt mỏi gần ngủ, bỗng nhiên có người gõ cửa. Cốc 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 cốc. Chúng tôi vội vàng xem camera. Ngoài cửa không có ai. Tôi nghe nói chỉ có ma mới gõ cửa 4 lần. Có khi nào thực sự có ma không? Bạn thân lại nói, mà ngốc nào lại gõ cửa. Nó chẳng phải cứ lướt qua cửa rồi vào luôn sao? Chắc chắn là ông béo, môi giới đang thử xem chúng tôi đã ngủ chưa. Ngay lúc đó cửa lại vang lên. Nhưng lần này chúng tôi đã nhìn chằm chằm vào camera. Ngoài cửa của thực không có ai. Tôi hoàn toàn hoảng sợ. Bạn thân nói chắc chắn là người môi giới đã lắc cái gì đó vào cửa để mô phỏng tiếng gõ cửa. Nói xong, cô ấy đi mở cửa kiểm tra. Ai ngờ vừa đến cửa, bạn thân đứng đơ ra không nhúc nhích. Dù tôi gọi thế nào cũng không thấy trả lời. Tôi vội vàng đi đến kéo cô ấy. Phát hiện cô ấy đang cầm một bát cơm trộn cho Hương. Cô ấy đột ngột nắm lấy và bắt đầu nhét vào miệng. Tôi giật lấy bát và ném xuống đất. Ai ngờ bạn thân lại lao tới và tiếp tục ăn, cho đến khi một mảnh vỡ cắt vào ngón tay. Cô ấy mới đột nhiên tỉnh lại. Bạn thân nhìn cảnh này, lập tức suy sụp hoàn toàn. Chúng tôi ngay lập tức thu dọn đồ đạc. Vừa sáng đã vội vã chạy ra ngoài. Ai ngờ vừa ra đến cổng khu chung cư, bạn thân bị một chiếc xe tải lớn bất ngờ tông phải. Cả cơ thể bị tông nát đứt rời. Tôi đứng đơ ra vì hoảng sợ, quay người muốn chạy sang hướng khác. Một bảo vệ lớn tuổi ở cổng đột nhiên lao ra ngăn tôi lại. Đừng đi nữa. Có thứ gì đó đang theo bạn đấy. Nó sẽ không vui đâu. Tôi lập tức không dám cử động nữa. Tôi định giải thích tình hình với bảo vệ, nhưng ông ấy chỉ suýt bảo tôi im lặng. Tôi hiểu rồi. Nói xong, ông ấy lấy từ trong túi ra một sợi dây chỉ đỏ, thắt vào tay tôi. Hãy về nhà, đừng đi lung tung. Tình huống này tôi hoàn toàn không biết phải làm sao. Chỉ đành về nhà trước đã. Tôi vừa về không lâu, bảo vệ lớn tuổi đã đến. Ông ấy vừa vào nhà, lấy ra một lá bùa và dán lên khung cửa. Hành động này làm tôi cảm thấy yên tâm hơn rất nhiều. Tôi kể lại tình hình cho ông ấy và cho ông ấy xem video tôi quay. Ông ấy nói bạn thân của cô không phải mộng du. Cô ấy bị ma kiểm soát rồi. Lúc đó tôi da gà nổi đầy người. Ông ấy lại cầm đĩa gạo trên đất ngửi.
Gạo này trộn với cho hương. Cơm trộn cho hương là cơm của người chết, ăn 3 ngày liên tiếp sẽ khiến hồn ma rời khỏi thân. Sau đó ma sẽ chiếm lấy cơ thể cô ấy. Tôi hoảng hốt vô cùng. Vậy cô ấy bị xe đâm chết cũng là do ma quái sao? Ông ấy nói, con ma đó đã nhắm vào cô ấy rồi. Làm sao có thể để cô ấy sống mà rời đi? Cô ấy chết rồi thì đến lượt cô đấy. Tôi ngay lập tức quỳ xuống cầu xin ông ấy cứu tôi. Ông lão nói ông ấy học đạo từ tổ tiên, vì theo con gái học ở đây. Không có việc gì làm nên ông ấy làm bảo vệ để giết thời gian. Hôm nay đúng dịp để ông ấy ra tay hành động. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Chỉ thấy ông ấy lấy ra một chiếc la bàn và đi quanh nhà 2 vòng. Cuối cùng dừng lại trước cửa sổ, rồi lấy dao nhỏ cạo một mảng sơn trên cửa sổ. Bên trong lộ ra lớp sơn màu đỏ. Ông ấy áp chiếc la bàn vào. Kim la bàn quay điên cuồng. Ông ấy nhíu mày. Hóa ra là vậy. À, tôi không hiểu chuyện này có nghĩa là gì. Ông lão nói đây không phải sơn đỏ, mà là của kỳ tử đen. Của kỳ tử đen thường được sơn lên quan tài, để ngăn ngừa người chết trở thành ma quái. Đây chính là thứ mà dân gian gọi là Hoàng Giang Trấn Sư. Nhưng nếu sơn lên cửa sổ nhà ở, nó có thể tạo thành một bố cục nguy hiểm hơn gọi là nhà nuôi xác. Những ngôi nhà này thường dùng để nuôi xác chết. Vì vậy mới có những con ma nhỏ gõ cửa và đưa người chết đến. Lúc đó tôi cảm thấy như đầu mình nổ tung, lại cầu xin ông lão cứu tôi. Ông lão ngay lập tức lấy ra một chiếc gương vẽ hình phúc lộc và treo nó ở góc tây nam của ngôi nhà. Ông bảo đó là gương trấn nhà, có thể tạm thời ổn định khí trường trong nhà. Ông ấy sẽ chuẩn bị một số pháp khí. Đến lúc 5 giờ chiều, ông ấy sẽ trở lại để bắt ma. Tôi có sợi dây đỏ làm từ thủy ngân bảo vệ, quái vật không dám lại gần. Ông còn đặc biệt dặn tôi, dù có buồn ngủ thế nào cũng không được ngủ, phải đợi ông trở lại. Tôi nhớ kỹ lời ông, nhưng mà đêm qua tôi không thể ngủ. Thêm vào đó là tâm trạng căng thẳng cực độ. Mới vừa ông bảo vệ đi không lâu, tôi không chịu nổi nữa, buồn ngủ lắm. Vậy là tôi gọi điện cho bạn trai đang du học ở nước ngoài, muốn anh ấy trò chuyện với tôi một lát. Tôi sợ anh ấy lo lắng nên tôi không nói với anh ấy những chuyện xảy ra ở đây, chỉ đơn giản kể về mình thôi. Đột nhiên, anh ấy thay đổi sắc mặt. Sợi dây đỏ này ai đưa cho em vậy? Giọng điệu của anh làm tôi thấy lo lắng. Tôi sợ anh ấy suy nghĩ nhiều, nên tôi nói là bạn bè cho tôi. Ai ngờ bạn trai lại bảo tôi phải lập tức tháo ra. Anh nói đó là sợi dây đỏ của ma, dùng để đánh dấu cho ma quái. Lúc ấy tôi như muốn ngất đi. Khi chúng tôi mới yêu nhau, bạn trai tôi nói bà nội anh là một người rất nổi tiếng ở Đông Bắc, là người theo đạo. Anh ấy cũng có thể nhìn thấy ma quái từ nhỏ, có thể thấy được các loại ma quái. Lúc đó tôi luôn nghĩ anh ấy chỉ đang khoác lác. Nhưng vì tôi yêu anh, nên tôi cứ ủng hộ anh ấy hết mức, cứ làm cho anh vui. Không ngờ anh ấy lại thực sự hiểu những thứ này. Vậy là tôi đã kể tất cả mọi chuyện cho anh nghe. Bạn trai tôi hoảng hốt. Anh ấy mắng tôi sao lại không gọi điện cho anh trước mà lại đi tìm một người lạ. Anh ấy đã dặn kỹ trước khi đi du học rồi mà, sao tôi không chịu để ý. Tôi cảm thấy rất lo lắng, không biết phải làm sao, vội vã kể cho anh nghe về chiếc gương. Bạn trai tôi càng hoảng sợ hơn. Đó chẳng phải là gương trấn nhà đâu, mà là gương gọi hồn. Nhưng ký hiệu trên đó là bùa gọi hồn. Tôi lạnh toát sống lưng ngay lập tức. Làm sao có thể như vậy được? Sau đó bạn trai tôi bảo rằng những lá bùa dán trên đó, cùng với cửa sổ được quét màu chó đen. Anh ấy hoàn toàn hiểu ra toàn bộ logic. Anh ấy nói ngay rằng ông bảo vệ kia chính là một thầy nuôi quỷ. Em bị ông ta lừa rồi. Bạn trai tôi nói, đầu tiên, căn phòng này căn bản không phải là phòng nuôi xác. Bởi vì phòng nuôi xác phải quét máu mèo đen, chứ không phải máu chó đen. Mèo đen thì thu hút ma, chó đen xua đuổi tà ma. Khi dùng máu chó đen, nó sẽ làm căn phòng trở nên dương, tràn đầy khí thiên cương, làm cho yêu ma bị phá vỡ, không thể vào trong. Vì thế, chúng chỉ có thể gõ cửa ngoài. Điều này giải thích tại sao bạn tôi sau khi mở cửa mới nhận được bát cơm trộn cho hương.
và chiếc gương triệu hồn treo ở góc Tây Nam của phòng. Tuyến đường Tây Nam và Đông Bắc là đường quỷ khí trong phong thủy của căn nhà. Vì cửa sổ đã được quét màu đen, nên ma quái muốn vào trong chỉ có thể đi theo đường quỷ để vào. Và vị trí Đông Bắc của ngôi nhà chính là cửa chính của ngôi nhà. Vì cửa có bậc thềm, ma quái không thể vượt qua bậc thềm mà vào được. Vì vậy, ông bảo vệ đã dán bùa khai môn lên cửa, đặc biệt để mở cửa cho ma quái. Như vậy, ma mới có thể vào trong nhà một cách suôn sẻ. Sau đó, nó sẽ đi theo đường quỷ khí đến vị trí của chiếc gương triệu hồn. Sau 2 lần thử thách, đúng vào lúc 12 giờ trưa, lúc dương cao nhất trong ngày, con ma sẽ kích hoạt đường triệu hồn, ép hồn của em rời khỏi cơ thể. Sau đó, nó sẽ bám vào em ngay lập tức, đi theo dấu vết của những đường đỏ, và người bảo vệ sẽ kịp thời xuất hiện, thu phục linh hồn sống của em, hoàn thành việc chiếm hữu và tái sinh. Sau khi bạn trai kể xong, tôi hoàn toàn sụp đổ. Chắc chắn tôi không bao giờ nghĩ đến một logic như vậy. Nhưng chúng tôi vừa mới chuyển đến đây, anh ta làm sao mà biết chúng tôi? Bạn trai tôi nói, gã thầy nuôi ma giả làm bảo vệ. Chính vì thế, mỗi ngày anh ta đều có thể thấy tất cả người ra vào khu nhà. Nếu con ma mà hắn nuôi để ý đến thân sắc nào, hắn sẽ tìm cơ hội để chiếm hữu. Và tôi chính là đối tượng bị chọn. Chỉ có điều khi tôi và cô ấy ở bên nhau, mỗi ngày cô ấy đều chào chú bảo vệ, nên thầy nuôi ma này không thể trực tiếp động tay với tôi. Vì vậy, hắn đã dùng bạn tôi làm con đường dẫn dắt, rồi tìm cơ hội buộc tôi vào dây đỏ ma quái, để phá vỡ lớp bảo vệ của tôi. Sau đó, tất cả đều nằm trong kế hoạch của hắn. Tôi hoàn toàn ngơ ngác. Bạn trai tôi thấy tôi vẫn chưa tỉnh ra, bảo tôi nhặt lại cái bát vỡ tối qua, xem dưới đáy bát có viết gì. Tôi lật lại xem. Chỉ trong nháy mắt, linh hồn tôi như tan biến. Trên đó thật sự viết tên tôi bằng bút đỏ. Tôi hoàn toàn sụp đổ. Ai có thể ngăn cản một âm mưu như thế này? Bạn trai tôi bảo tôi đừng hoảng, anh ấy sẽ không để ai làm hại tôi. Sau đó bảo tôi tháo chiếc gương triệu hồn và cái dây đỏ ma ra, vứt vào trong bồn cầu. Tất cả các pháp khí đều sợ bẩn và mùi hôi. Làm như vậy có thể nhanh chóng phá giải trận pháp. Sau đó, tháo cả dây đỏ và vứt vào đó. Ai ngờ tôi tháo ra rồi, trên tay vẫn còn một vòng dấu đỏ. Dù có rửa thế nào cũng không mất đi. Bạn trai tôi cũng hoảng. Không ngờ sợi dây đỏ ma quái lại lợi hại như vậy. Nhưng anh ấy hiện giờ đang ở nước ngoài, không thể kịp đến cứu tôi. Tôi gần như phát điên rồi.